Xin chào mọi người, mình là Coi. Hôm nay Coi sẽ giải thích cơ chế hoạt động của các chỉ số trong game, đặc biệt là chỉ số nguyên tố. Rồi, sau đó Coi sẽ định hướng cho mọi người cái cách mà chúng ta sẽ lựa chọn vũ khí hay là set đồ làm sao cho nó phù hợp, làm sao cho chúng ta có thể mạnh nhất nha. Rồi, giờ chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với sát thương nguyên tố. Đây, Coi sẽ giải thích một cách dễ hiểu nhất luôn. Thì sát thương nguyên tố này nè, nó là một loại sát thương tăng cường thêm. Đó, ví dụ luôn thì Coi đang chơi pháp sư. Đây, kỹ năng này của Coi đi ha, nó kèm chữ electro nè. Thì khi Coi thi triển kỹ năng này, ngoài các sát thương bình thường ra thì Coi cũng sẽ được cộng thêm sát thương nguyên tố là sát thương lôi. Đây, đó, nó cộng thêm 45%. Đó, rồi ví dụ như Coi dùng kỹ năng này, đó, nó tăng sát thương lửa, thì lúc này nó sẽ không có tính cái electro nữa, mà nó sẽ tính cái pyro. Đây, sát thương lửa nè, nó cộng 53%. Đó, là nói chung là kỹ năng nào thì nó sẽ được cường hóa bởi nguyên tố đó. Đó, đơn giản vậy thôi ha. Rồi, vậy còn những lớp nghề khác thì sao? Ví dụ như Coi đang chơi Berserker nè, bộ kỹ năng của Coi nè, đó, nó không hề có nguyên tố luôn, không có nguyên tố gì hết. Vậy có nghĩa là cái lớp nghề này nó bị thua thiệt về sát thương nguyên tố hả? Không nha, câu trả lời là không. Bây giờ Coi sẽ giải thích cái cơ chế hoạt động của sát thương nguyên tố cho mọi người xem luôn. Đây, để Coi vào có đánh test đam nha. Rồi, mở setting lên nè, reset hết đi. Đây, Coi sẽ để chắc chắn là chí mạng nè. Rồi, chắc chắn chí mạng. Giờ Coi sẽ đánh thường nha, đánh thường. Đó, 26.300. Rồi, bây giờ Coi sẽ búp sát thương nguyên tố lên, element nè. Coi sẽ búp mắt luôn. Đây, nếu mà 220 coi nhớ là lên 100% đó. Đây là đó, nó cộng 100% hết nè. Rồi, Coi sẽ đánh xem thử là tăng đau không ha. Rồi, vẫn vậy ha, 26.300. Rồi, lúc này chúng ta sẽ sử dụng một cái món vật phẩm. Đây, cái đồ ăn này nè. Lên nữa Coi sẽ nói nó nằm ở đâu ha. Đây, rồi, ăn vào. Rồi, mọi người đọc ha. Nó sẽ chuyển đổi tất cả sát thương thành sát thương hắc ám. Đó, có nghĩa là bây giờ nhân vật của Coi là đang sử dụng nguyên tố hắc ám nha. Rồi, chúng ta sẽ đánh xem thử. Đây, khi nãy mọi người nhớ không, 26.300, bây giờ chúng ta đánh nó gấp đôi đam, là nó vừa đúng với cái số lượng tăng sát thương. Đây, đam hắc ám. Đây, đó. Và tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Bởi vì trước khi ăn cái món ăn này nè, cái con Berserker á, nó không thể gây sát thương nguyên tố. Đó, không thể nha. Tuy nhiên, sau khi sử dụng cái món ăn, nó sẽ búp cho con Berserker này nè có thêm sát thương nguyên tố. Và mọi người đọc ha, cái món ăn này là nó chuyển đổi qua hắc ám, thì sẽ có tổng cộng là 4 món. Nó tương đương với 4 nguyên tố. Và nó sẽ duy trì trong 30 phút. Đó, thì ví dụ các bạn đi boss ha, đi boss khó, trước khi vào boss hãy ăn cái này, là chắc chắn khi vào đánh các bạn sẽ được hưởng thêm sát thương nguyên tố. Đó, đây là mấu chốt rất quan trọng để chúng ta gây sát thương mạnh hơn. Mọi người chú ý nha. Mấy cái món ăn này nè thì ban đầu đi hoạt động nó sẽ tặng, còn khi mà chúng ta đã dùng hết rồi á, bắt buộc chúng ta phải đi nấu ăn. Và muốn nấu được á, phải có công thức. Thì công thức là nó nằm ở đây, exploration nè, phần thưởng sao nè. Đây, cái vé công thức. Đây nè, 60 sao nha. Công thức đầu tiên, electro, chuyển qua lôi điện. Món tiếp theo là ở 100 sao, Umpro, qua hắc ám nè. Tiếp theo là 130 sao, pyro nè, lửa nè. Và cuối cùng 140 sao, băng, cryo. Đấy, thì mọi người chú ý ha. Vậy chúng ta nên build bao nhiêu nguyên tố cho nó đúng? Build 1 hay là build 2 hay là build nhiều? Và câu trả lời nha, chúng ta sẽ on in vào một nguyên tố duy nhất. Mọi người chú ý nha. Lý do tại sao phải như vậy rất là đơn giản luôn. Đây, món ăn này nè, thì một lúc chúng ta chỉ nhận hiệu quả của một món ăn thôi. Đó, các bạn có ăn nhiều loại đi nữa thì nó cũng chỉ nhận một cái thôi. Đó, cho nên chúng ta hãy on in vào một nguyên tố. Đó, on in chỉ số hết vào một nguyên tố. Rồi lúc đó chúng ta sẽ ăn cái món ăn tương ứng, chứ không có rải đều nha. Rải đều là sai lầm nha. Đấy, và để build mấy cái nguyên tố này là hiệu quả thì chúng ta sẽ build ở Circuit và Insignia.
Scout nè. Đây. Đó, coi tẩy đúng một dòng lửa thôi ha, Pyro thôi. Đó rồi Insignia. Insignia thì nó hơi khó một chút. Chúng ta cần phải săn các thứ thì cứ lấy on tribute nè, cộng tất cả là ok ha. Cái này nói chung là Insignia và Scout coi sẽ là một clip riêng sao. Đấy. Và mọi người cứ hình dung là chúng ta sẽ build một nguyên tố thôi, nhớ nha. Tiếp theo coi sẽ hướng dẫn cho mọi người cách chọn vũ khí nè, chọn trang bị cũng như là chọn cái nguyên tố mà nó sẽ phù hợp với nhánh nghề của chúng ta đang chơi ha. Rồi, đầu tiên là chúng ta chọn vũ khí trước. Đây, vũ khí nè. Rồi, vũ khí mạnh nhất hiện tại ở cấp 60 á, là hai cái dàn này. Đây, cái này trước và cái này. Nó có sự khác nhau như thế nào? Đây, nó có cộng sát thương nguyên tố ha. Đó, cộng sát thương nguyên tố và tỷ lệ chí mạng một ít ha. Rồi đây, còn cái này á, là không có sát thương nguyên tố nhưng mà nó có thêm chí mạng và sát thương chí mạng. Đấy, có nghĩa là hai trường phái riêng biệt luôn. Cái này là build nguyên tố và cái này là build chí mạng. Vậy chọn cái nào để nó mạnh hơn? Đó, một câu hỏi rất là hay ha. Rồi, bây giờ mọi người bắt đầu nhìn lên. Trên màn hình chính là công thức tính đam của game. Đây là được đúc kết từ các game thủ gạo cội bên Trung Quốc, hay chúng ta gọi vui là các pháp sư Trung Hoa ấy. Đấy, đây là rất đáng tin cậy ha. Rồi, bây giờ coi sẽ giải thích cái cơ chế tính toán của cái công thức này. Nếu ai thấy nhức đầu quá thì cứ tua nhanh qua cái đoạn coi kết luận nha. Đó. Sát thương cuối sẽ được tính bởi 6 chỉ số riêng biệt. Chỉ số đầu tiên là sát thương chuẩn. Đây là mọi người, cái Death Streak này nè. Đó, thì cái này á, đây là loại sát thương đánh thẳng vào máu. Nó sẽ bỏ qua mọi phòng thủ của cái địch. Và công thức đó, nó sẽ tính phép cộng nha mọi người. Đó, nó cộng vào. Rồi, cái chỉ số tiếp theo là chỉ số phòng thủ của cái địch. Thì đây là BDF nè, MDF nè, hoặc là Dam Reduction nè. Nói chung á, mọi người cứ hiểu đơn giản là công thức nó sẽ lấy một, nó trừ cho phần trăm. Ví dụ như phòng thủ của đối phương á, là khoảng 50%. Thì lấy một trừ ra là chúng ta sẽ chỉ có thể gây một nửa đam thôi. Và đây là phép nhân nha. Đó, phép nhân. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ xuống bên dưới là cái thứ ba là cái sát thương cơ bản, base dam. Nó được tính bằng cách là chúng ta lấy sức tấn công ATK này, chúng ta nhân cho cái sát thương của kỹ năng. Đó, nó ghi trên này là mọi người. Đó, trên mỗi kỹ năng nó đều ghi ha. Đó, rất là dễ hiểu. Rồi, tiếp tục chúng ta đến với cái chỉ số thứ tư, sát thương chí mạng. Đây, sát thương chí mạng, crit dam. Thì ví dụ nhân vật của coi đang có 116, coi làm tròn 100 đi ha. Thì nó sẽ tính là lấy 1 cộng cho 100% là sẽ số nó thành số 2 đó mọi người. Có nghĩa là nhân 2. Đấy, tính cũng rất là đơn giản luôn. Rồi, tiếp tục chúng ta đến với sát thương nguyên tố, cái thứ 5. Đây, nó ở bên dưới này. Đó, đây ví dụ ha. Sát thương nguyên tố này cộng 53%, coi lấy tròn là 50 đây ha. Thì công thức nó sẽ lấy 1 cộng cho 50% sẽ được hệ số là 1.5, gấp rưỡi đó mọi người. Rồi, và mọi người chú ý ha, cái tỷ lệ chuyển đổi giữa cái điểm này nè và phần trăm là cứ 2.2 điểm nguyên tố chúng ta sẽ đổi được 1% đam. Mọi người chú ý nha. Đó. Và chỉ số cuối cùng, sát thương tăng cường, nó nằm dưới này nè. Đây, thì nó sẽ tổng hợp lại tổng những cái sát thương này. Ví dụ dam to boss nè, rồi skill dam nè, rồi nói chung mấy cái này nó cộng lại nó thành một cụm. Đó, nó gọi là sát thương tăng cường. Đấy. Rồi, đặt tình huống như thế này. Chúng ta build vũ khí và trang bị bắt buộc phải chọn một trong hai set. Đây, để coi mở lại ha. Grab nè. Đây. Set này á, là cộng nguyên tố. Set này là cộng chí mạng. Rồi, bây giờ mỗi khi chúng ta lựa chọn một phương án nó sẽ ảnh hưởng tới công thức. Rồi, để coi mở lại công thức nha. Đó. Mọi người để ý cái phần chỉ số thứ tư và chỉ số thứ 5 ha. Bây giờ chúng ta sẽ đặt một vấn đề là coi sẽ chọn cái vũ khí có cộng sát thương chí mạng. Coi đi theo chí mạng nha. Thì coi sẽ build được lên 200%. Chắc chắn luôn, build được 200%. Rồi, thì lúc này cái sát thương nguyên tố của coi khá là thấp bởi vì coi không build. Đây. Hiện tại coi đang có khoảng 53 nè, đó, cái này cũng vậy nè, đó khoảng 50%. Đấy, giờ chúng ta sẽ nhìn cái ví dụ bên dưới.
chúng ta sẽ lấy 1 cộng cho 200% chí mạng là sẽ được hệ số 3 ha. Đó là hệ số chí mạng. Rồi, ở bên hệ số nguyên tố thì chúng ta lấy 1 cộng cho 50% thì chúng ta sẽ được 1.5. Lấy hai cái hệ số đó nhân lại, chúng ta sẽ được là 4.5 hệ số. Đó, rồi, mọi người nhìn ví dụ thứ hai ha. Ví dụ thứ hai coi sẽ chọn set có build nguyên tố. Thì lúc này chúng ta sẽ bị thọt lại cái sát thương chí mạng một chút. Đây, như ạc của coi hiện tại là đang có chí mạng đây. Thì chưa làm gì hết là đã còn 120 rồi. Thì kiểu gì chúng ta cũng lai ra lên được 150 ha, không thành vấn đề. Rồi, lúc này thì cái chỉ số nguyên tố của coi á, là lên được 100%. Build cái set nguyên tố vô là sẽ lên được khoảng 100%. Rồi, chúng ta sẽ nhìn công thức nha. Chúng ta lấy 1 cộng cho 150% sát thương chí mạng thì sẽ được hệ số 2.5. Rồi, ở bên nguyên tố á, chúng ta lấy 1 cộng cho 100%, chúng ta sẽ ra 2. Rồi, lấy hai cái hệ số đó cộng lại, hai hệ số đó nhân lại thì chúng ta sẽ được 5. Rồi, mọi người đã thấy sự khác biệt chưa? 4.5 và 5. Có nghĩa là chúng ta build cái set nguyên tố á, sát thương tổng nó sẽ cao hơn. Đó. Còn mấy cái chỉ số kia là nó sẽ không ảnh hưởng khi chúng ta thay đổi set nha. Dù chúng ta có chọn set nào đi nữa thì cái 3 với 6 là nó không ảnh hưởng nhiều đâu mọi người. Đó, lưu ý nha. Vậy đặt câu hỏi là lựa chọn cái nguyên tố nào cho nó phù hợp với nhánh nghề mà chúng ta đang chơi. Đấy, rồi, bây giờ chúng ta sẽ vào lại chỗ craft nha. Thì cái vũ khí thì không nói ha, chắc chắn chúng ta sẽ chọn cái hướng là nguyên tố rồi. Còn dưới này nè, cái mấu chốt mà chúng ta sẽ quyết định cái nguyên tố là nằm ở những cái món này. Mọi người bắt buộc phải đọc hết nha. Đọc hết những cái dòng ẩn, những cái dòng chỉ số cộng thêm của trên từng món đồ để chúng ta quyết định được cái nguyên tố mà chúng ta đi. Rồi coi ví dụ thực tế luôn đây. Con Berserker đây. Và nó sẽ nằm ở cái ring. Đó, ring trống phái của Berserker. Mọi người nhìn. Kỹ năng Black Orb Ani gì đây nè. Nó sẽ gây sát thương lửa Pyro. Và nó sẽ cộng 55 điểm sát thương lửa. Kinh không? Và mọi người nhớ khi nãy coi nói không, cứ 2.2 điểm là chúng ta sẽ có 1% đam. Vậy với 55 điểm này chúng ta sẽ có tới 25% đam cộng thêm. Kinh khủng chưa? Đó, để chờ gì nữa mà chúng ta không build lửa cho Berserker ha. Còn trường hợp hy hữu hơn nữa, trên trang bị á, nó không có ghi cái nguyên tố gì hết, các bạn không biết phải làm sao cả. Thì đây, chúng ta sẽ dựa vào nhân phẩm. Cái cục insignia mà gắn vào vũ khí này nè, nó sẽ cho chúng ta theo cái nguyên tố. Đó, thì do cái cục này đắt quá, 10 triệu vàng lận, nó không hề rẻ. Cho nên nếu các bạn may mắn các bạn rớt hoặc là săn sale được cái cục nào rẻ hơn á, thì chúng ta sẽ build theo cái nguyên tố đó luôn. Đó là cách quyết định nguyên tố. Rồi ok, nếu ai có câu hỏi hay thắc mắc gì cứ comment bên dưới coi sẽ trả lời. Rồi, clip của con đến đây là kết thúc. Nếu mọi người cảm thấy clip hay và bổ ích thì ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.